Chào mừng các bạn quay lại với kênh Đi Phim cùng chiếc content dự đoán tập mới của Dinner Love. Lưu ý, vì là clip dự đoán, tình tiết được đề cập được tham khảo từ tiểu thuyết và nhiều nguồn khác nên đôi khi sẽ không giống 100% với tập chính thức. Xem vui, giải trí, chờ đến lúc hàng thật được phát sóng các bạn nhé. Clip có đề cập đến mấy cảnh 18+ nên các bạn cân nhắc trước khi xem. Thôi không dài dòng nữa, vô luôn nội dung chính. Trở lại văn phòng làm việc, Trinh và Kem đều đang bận rộn với công việc cực kỳ quan trọng của mình. Ngoài mặt luôn khước từ, nhưng trước sự cám dỗ nhục dục, Trinh đã không thể nào từ chối. Lúc này, Kem vừa hôn Trinh vừa nói, em xin lỗi vì đã để chị một mình tối qua. Khi Trinh cảm thấy Kem đang dần vượt quá giới hạn tại nơi làm việc, cô lập tức phản đối, đây là nơi làm việc, em không thể làm chuyện đó ở đây. Nhưng Kem, với tính cách của mình, đã không dễ dàng từ bỏ đến vậy. Cô vẫn tiến tới, phá vỡ bức tường phòng thủ của vợ mình. Trong cảnh tiếp theo, khi cả hai đã xong việc, Kem bất giác quay qua hỏi thăm Trinh, nhưng cuối cùng lại nhận về cái tát từ Trinh. Cơ mà nói tát vậy thôi, nhưng lực tát khá nhẹ, chủ yếu để Khôn Trinh thể hiện độ sĩ của mình trước mặt Kem mà thôi. Vẫn là câu nói cũ, cổ khoái mà cứ hay ngại. Kem nói, Khôn Trinh, chị thực sự vừa tát em ư? Nhưng em đã làm gì sai? Trinh vừa chỉnh lại váy vừa nói, em đáng bị vậy. Giờ thì đi đi, tôi phải về nhà. Dù cái tát không mạnh, nhưng Kem vẫn nhất quyết đòi công đạo cho mình, em sẽ không bỏ qua đâu, Khôn Trinh. Tối nay em sẽ bù lại cái tát này của chị. Cứ chờ xem. Trinh đáp, tối nay em sẽ ngủ trên ghế sofa, và nếu còn làm bất cứ điều gì như vậy thì tôi sẽ đuổi em ra khỏi phòng ngủ. Trong cảnh tiếp theo, Trinh đi gặp bạn bè. Trinh, sao cậu đến muộn vậy? Có chuyện gì là? Một người bạn hỏi, ánh mắt đầy lo lắng. Trinh lắc đầu, vẻ mặt có chút nghiêm trọng. Tớ muốn hỏi các cậu chuyện này. Các cậu có biết cách nào để một phụ nữ trẻ giảm ham muốn trả bài không? Cả nhóm bạn ngơ ngác nhìn nhau, rồi một người phá lên cười. Ôi chà, nghe cậu nói mà sao trịnh trọng thế? Cậu đang nghiên cứu về nó hả? Trinh gật đầu lia lịa. Vậy các cậu có ý tưởng nào không? Ít nhất là làm sao để ép người đó đi ngủ trước 10 giờ tối và thức dậy vào 7 giờ sáng hôm sau. Mọi người lại nhìn nhau, rồi một người bạn chợt nhận ra. Thật hả? Cậu đang nói về Kem, đứa trẻ đó ư? Trinh thở dài thường thượt. Tất nhiên rồi, tớ nên làm gì với con bé ấy đây? Tớ chỉ muốn biết làm thế nào để một cô gái trẻ lên giường và ngủ thật nhanh. Một người bạn khác bật cười. Cô, vậy có nghĩa là Kem làm bài tập về nhà mỗi đêm à? Trinh, cậu thật may mắn. Ước gì chồng tớ cũng như vậy. May mắn cái gì? Trinh cao có, đưa tay chỉ vào mặt mình. Nhìn mặt tớ đây này, tớ sắp chết đến nơi rồi mà cô ấy còn không nghe lời tớ. Nếu bằng cách nào đó tớ bỏ qua bài tập về nhà vào ban đêm thì cô ấy sẽ làm nó vào buổi sáng. Thôi nào Trinh, một người bạn an ủi. Kem còn trẻ và tràn đầy năng lượng. Cứ nói với cô ấy rằng cậu không thể chịu nổi vì cậu đã ngoài 30 rồi. Cái này sẽ không có tác dụng đâu, Trinh phẩy tay. Hay là tớ cho con bé uống thuốc ngủ nhỉ? Trinh, cậu định cho vợ cậu dùng thuốc à? Mấy người bạn giật mình. Nguy hiểm đấy. Trinh suy nghĩ một lát. Vậy thì tớ làm gì bây giờ? Hay là cho em ấy tập thể dục thật nhiều, hoặc kể chuyện cho em ấy trước khi đi ngủ đi. Trinh hằng học đáp trả, này, Kem 23 tuổi, chứ không phải 3 tuổi. Bí cách, cả nhóm sau đấy ai nấy đều lôi điện thoại ra và bắt đầu tìm cách trên internet. Trinh về đến nhà, nhẹ nhàng mở cửa phòng ngủ. Kem đang say giấc trên giường. Nhìn gương mặt Kem lúc ngủ, Trinh bỗng có một cảm giác lạ lùng. Cô sa tay lên đầu Kem nhưng thầm nghĩ, ôi trời, sao mình lại phản ứng như thế này? Ơn trời, em ấy mệt thử rồi. Giờ thì sẽ không thức dậy làm phiền mình nữa. Trinh khẽ nhắm mắt, định chìm vào giấc ngủ. Bất chợt, giọng Kem vang lên rõ to, em đã bảo rồi mà, em sẽ trả thù mà, Khôn Trinh. Em nghe nói phụ nữ nhạy cảm hơn vào ban đêm, điều đó có đúng với chị không? Em định làm gì? Giọng Trinh run rẩy. Tất nhiên là bài tập về nhà rồi. Em ngủ thiếp đi không có nghĩa là em phải bỏ qua nghĩa vụ của mình với vợ. Kem nói rồi trèo lên người Trinh, ấn chặt hai tay cô xuống giường. Em có thể làm một bài tập đặc biệt không, vợ yêu? Vài chuyện sau đó thì các bạn tự tưởng tượng nhá. Trong cảnh tiếp theo, tức là vào sáng hôm sau, Kem tiếp tục dành lời khen cho vợ của mình, chị thật xinh đẹp. Em thật may mắn khi có một người vợ như chị. Em muốn ở bên chị mãi mãi trong kiếp này cũng như kiếp sau. Và em cũng muốn chị yêu em. Ta mà, cũng muộn rồi, chị có đói không? Em nấu gì đó cho chị nhé, vợ yêu của em. Nghe này, đừng gọi tôi là vợ. Tôi không phải vợ của em, Trinh gay gắt. Vậy em nên gọi chị là gì? Kem vẫn tiếp tục trêu chọc. Ta mà, nếu em là đàn ông, chắc chắn chị đã mang thai từ lâu rồi ý. Em bé của chúng ta sẽ là con trai đầu lòng, rồi đến một bé gái. Gia đình của chúng ta thật ấm áp và hạnh phúc. Trinh trừng mắt. Nếu em là đàn ông, tôi đã đánh em đến nỗi em không đi được rồi. Chuyện có thai với em còn xa vời lắm. Bị vợ dập tắt mộng đẹp, nhưng Kem vẫn tiếp tục rất quan tâm. Được rồi, em không trêu chị nữa. Hôm nay chúng ta được nghỉ. Chị muốn đi đâu? Nghe này, hôm nay tôi không có việc ở văn phòng nên tôi sẽ nghỉ ngơi. Tôi không đi đâu với em cả, Trinh dứt khoát. Trong cảnh tiếp theo, ông Watson xuất hiện, hỏi Na Cung về bạn trai mới của Pai. Na Cung đến và tiết lộ, đó không ai khác chính là Kiri, và anh ta là lý do khiến cô ấy chia tay với cô Rin. Biết chuyện, ông Watson liền gọi Rin đến văn phòng của mình. Trinh, con có biết bạn trai của Pai là ai không? Không ạ. Em ấy rất bí ẩn về chuyện này. Không ai biết cả. Đó chính là người mà con đã có tin đồn ở văn phòng đấy. Ý bố là gì? Nếu con không tin bố thì đi hỏi bạn gái cũ của con đi. Con không thấy mọi chuyện rất kỳ lạ sao? Vì sao Pai chia tay con? Sau đó con lại có tin đồn với Kiri ở văn phòng và rồi Kiri đến cầu hôn con. Tiếp đến, khi Kem và các đồng nghiệp đang làm việc thì đột nhiên Jay đưa cho Kem một số hồ sơ và yêu cầu cô để chúng vào kho lưu trữ hồ sơ. Kem cầm tập hồ sơ đó đi về phía căn phòng lạ. Cô cảm thấy rất sợ hãi.
Căn phòng cô đang ở hoàn toàn tối mịt và chỉ có một lối ra. Hơi thở cô run rẩy, cô nhanh chóng đặt tất cả các tập hồ sơ xuống, rồi cô nhận thấy có tiếng động phát ra từ căn phòng khác, nên cô từ từ di chuyển về phía căn phòng đó. Cô mở cửa căn phòng ra và khi đang nhìn thì có ai đó từ phía sau đến đẩy cô vào phòng, khóa cửa lại. Kem rất sợ hãi, cô đập cửa. Ai ở ngoài đó, đừng khóa cửa, tôi bị mắc kẹt bên trong. Cô đã kêu cứu rất lâu nhưng không ai mở cửa phòng. Khi nhớ lại đêm gặp tai nạn với bố, cô càng hoảng sợ hơn và lớn tiếng kêu cứu. Và tất cả những điều này đều được ai đó nhìn từ bên ngoài, thích thú theo dõi mà không màng tiến tới cứu giúp. Mày là một kẻ thông minh vượt trội, giờ thì ở đây cả đêm đi. Kiện cảnh, Trinh gọi Jerry đến nói chuyện. Nghe này, tôi sẽ nói thẳng vấn đề. Nếu anh là một người đàn ông thực sự, anh nên trả lời thật lòng, tại sao anh lại cầu hôn tôi ngay cả khi đã có bạn gái? Vì tôi thích cô, Trinh. Anh nói dối. Sao anh có thể thích tôi khi anh có bạn gái? Phải chia tay với tôi vì anh, và sau đó anh đến và bàn chuyện kinh doanh với tôi. Anh thực sự muốn gì? Cuối cùng, Jerry thú nhận rằng thực ra mẹ anh muốn anh kết hôn với Trinh, nhưng bà cũng biết rằng Trinh thích ai đó. Vậy đó là lý do tại sao anh quyết định đến và cầu hôn tôi, và anh đã chia tay. Trinh giận dữ. Sau đó, Jerry cúi đầu xin lỗi, không thể tìm cách biện minh cho chính mình. Anh có bao giờ nhận ra mình là một người đàn ông ghê tởm đến nhường nào không? Anh có biết tôi đã đau khổ thế nào không? Anh định làm gì với vai? Nghe này, nếu anh không yêu vai thì hãy trả em ấy lại cho tôi. Tôi sẽ chăm sóc em ấy. Trinh dứt khoát. Sau đó, điện thoại của Trinh reo lên, cuộc gọi đó là của Kem. Con Trinh, em cần chị giúp. Giọng Kem hoảng loạn. Nghe này, nếu không gấp thì tôi sẽ cúp máy. Trinh tỏ vẻ không kiên nhẫn. Khoan đã, con Trinh, làm ơn giúp em sợ. Nghe thấy tiếng sợ hãi của Kem, Trinh lo lắng. Kem, có chuyện gì vậy? Em bị nhốt trong phòng kho. Ở đây rất tối. Làm ơn, con Trinh, cứu em. Kem, đừng cúp máy cho đến khi tôi đến đó. Trinh vội vàng nói, rồi Trinh đến gần căn phòng là đó. Cô gọi Kem và cuối cùng Kem cũng nghe thấy giọng của Trinh. Con Trinh, em ở đây, làm ơn giúp em. Trinh mở cửa căn phòng đó bằng chìa khóa và ngay khi cửa phòng mở, Kem chạy khóc về phía Trinh và ôm lấy cô. Kem, em có sao không? Trinh lo lắng hỏi. Con Trinh, chị là vợ em phải không? Em đang nói gì vậy? Tôi hỏi em có sao không? Em muốn biết chị có phải là vợ em không? Kem khăng khăng. Đúng vậy, tôi là vợ của em. Trinh sau lưng, cố trấn an Kem không sao đâu, em an toàn rồi. Sau khi ra khỏi phòng lưu trữ, Trinh hỏi, làm sao em lại đến được căn phòng đó? Em thực sự không biết. Em chỉ mở cửa để xem và đột nhiên em cảm thấy có ai đó đẩy em từ phía sau. Vậy là em bị bắt nạt. Nghe này, em đi với tôi ngay bây giờ. Tôi sẽ làm việc với phòng nhân sự. Con Trinh, chị để em đi, biết đâu có hiểu lầm gì đó. Có thể cửa tự động đóng lại thôi. Em đang nói gì vậy? Cửa không tự động đóng lại đâu. Ơn trời là em mang điện thoại theo, nếu không em có biết chuyện gì có thể xảy ra với em không? Trinh nghiêm giọng. Được rồi, nếu chị quan tâm em nhiều đến vậy thì em sẽ đi với chị. Hoặc giờ em có xin nghỉ và về nhà thẳng để nghỉ ngơi đi. Nếu lương của em bị cắt thì cứ trực tiếp nói với tôi sẽ giải quyết chuyện đó. Kiện cảnh, sáng hôm sau, vào rất sớm, Kem đến văn phòng. Rồi cô nhận thấy có một chiếc chìa khóa phòng lạ trong tay Tri. Tôi có thể biết chìa khóa căn phòng đó trong tay chị là gì không? Jay giật mình khi nhìn thấy Kem nên đã nói dối, sếp đã yêu cầu tôi để một số hồ sơ vào phòng lưu trữ. Rồi Jay và Balloon cũng đến đó. Họ đã nghe hết mọi chuyện về Kem ngày hôm qua. Jay nói với Kem, không thể tin rằng lại có người xấu như vậy trong văn phòng của chúng ta. Ta mà, ai đã đưa em ra khỏi đó? Kem nói, có một người rất tốt. Ít nhất thì người đó tốt hơn nhiều so với người đã nhốt em. Trong cảnh tiếp theo, đến giờ nghỉ trưa, Jay và Balloon rủ Kem đi ăn cùng họ. Song Kem từ chối, cô định sẽ đi ăn ở ngoài vườn. Nhưng thực ra là muốn đến gặp vợ của mình. Tại văn phòng của Trinh. Tại sao em lại đến đây? Tôi đã bảo em gặp tôi sau giờ nghỉ trưa mà, Trinh hỏi, có chút khó chịu. Thực ra em không muốn ăn trưa. Em muốn ăn chị. Quá đáng rồi đấy. Kem sau đó đưa một ly cà phê sô-cô-la vào tay Trinh. Hy vọng CEO căn phòng này sẽ có thêm năng lượng. Con Trinh, hiệu suất làm việc của em có tốt không? Làm ơn đừng đánh em trượt. Em đã cố gắng hết sức rồi, không có sai sót nào cả. Trinh đành thừa nhận, tại sao em lại nghĩ tôi sẽ làm vậy? Em cũng đã làm rất tốt, không lý nào tôi lại làm như vậy. Rồi Kem nhanh chóng tạo hình trái tim cho Trinh. Cảm ơn vợ xinh đẹp của em. Em sẽ không bao giờ quên lòng tốt này của chị. Em yêu chị rất nhiều. Em yêu chị hơn bất cứ thứ gì trên thế giới này. Hành động của Kem khiến Trinh cúi đầu mỉm cười và Kem cũng nhận ra. Em nghĩ chị đã yêu em rồi đấy. Con Trinh, em đang nhìn vào trái tim chị. Em biết chị có cảm xúc gì dành cho em, nhưng không sao nếu chị không muốn nói cho em biết. Em sẽ không trêu chọc chị bây giờ và làm chị xấu hổ. Cảm ơn chị vì tất cả mọi thứ. Trong cảnh tiếp theo, Kem đưa hai đồng nghiệp và chị Trinh đi ăn nhân dịp hoàn thành tốt thời gian thử việc của mình. Kem, em đã nói chuyện này với vợ em chưa? Tôi không muốn cô ấy trách chúng tôi. Ta mà, khi nào em sẽ giới thiệu cô ấy với chúng tôi? Balloon và Jay hỏi. Kem nói, khi vợ em cho phép. Chà chén xong xuôi, bốn người ai về nhà nấy. Khi Trinh bước vào cửa, người làm vội nói, cô Trinh đã chuẩn bị bữa tối cho cô rồi. Bước vào phòng ăn, Kem ngạc nhiên. Trinh đang đợi cô và hiển nhiên, cô trông rất xinh đẹp trong bộ váy ngủ. Em dùng bữa đi. Kem băn khoăn về việc ăn tối lần nữa. Và sau rất nhiều do dự, cô cảm thấy đói, nhưng không phải vì đồ ăn mà vì vợ mình. Nhưng để không làm Trinh thất vọng, cuối cùng, cô quyết định ăn sạch các món trên bàn. Cảnh tiếp theo, Trinh đi vào phòng ngủ, nghĩ rằng Kem đã ngủ rồi, nhưng thực ra là không. Sao muộn thế này mà em vẫn chưa ngủ? Tại sao chị lại quan tâm em nhiều đến vậy? Chị đang nghĩ em sẽ chết vì làm việc quá sức sao?
Đừng lo lắng, em sẽ không chết sớm vậy đâu. Nói rồi, cô ôm Rin. Đừng chạm vào tôi chỉ muốn ngủ thôi. Nhưng con Rin, em còn chưa hoàn thành bài tập về nhà của mình nữa. Nghe này, giờ làm việc đã kết thúc rồi nên em không cần phải nộp bài tập về nhà nữa đâu. Nhưng con Rin, chị không thích bài tập về nhà của em sao? Chị cũng biết là em làm bài tập về nhà rất tốt mà. Và ngay cả khi chị giao thêm việc, em cũng có thể xử lý được. Em yêu chị, con Rin. Chúng ta làm một hiệp nữa nhé, tôi đã nói không rồi mà. Rin thở dài. Thế chị không yêu em sao? Chị không hạnh phúc khi ở bên em sao? Em rất hạnh phúc khi ở bên chị. Sáng hôm sau, với vẻ mặt rất mệt mỏi, Rin đi xuống bàn ăn sáng. Cô nói với dì Mali, cháu sẽ không ăn cơm, cho cháu cái gì đó nhiều năng lượng với lạc. Bố nhận thấy Rin hôm nay trông rất thiếu sức sống. Chuyện gì vậy Rin, tối qua con ngủ không ngon sao? Bố cô hỏi, ngầm nhắc nhở cô hãy giữ sức khỏe vì hôm nay có cuộc họp quan trọng với các cổ đông. Trong cảnh tiếp theo, ông qua xin vợ mẹ của Kiri và nói với bà rằng bây giờ ông không muốn giao dịch với bà nữa, cũng không muốn gặp con trai bà. Mẹ của Kiri ngạc nhiên, anh không thể làm thế được. Chúng tôi đã làm gì sai sao? Kiri làm Rin bị tổn thương sao? Bà phải biết rất rõ những gì bà đã làm. Bà và con trai bà đã hủy hoại cuộc đời con gái tôi. Con bé bị tổn thương và bà vẫn ngồi thoải mái giả vờ như không biết gì, lôi con trai bà vào kế hoạch bẩn thỉu này của mình. Vậy nên bây giờ tôi sẽ lấy lại mọi thứ, ông Watson nói đầy kiên quyết. Trong cảnh tiếp theo, Rin xuất hiện, người sau khi hoàn thành cuộc họp đã hoàn toàn mệt mỏi và trở về văn phòng của mình. Cô ngồi xuống ghế sofa ngay khi vừa vào và bảo trợ lý hủy tất cả các cuộc họp có trong ngày hôm nay. Trợ lý của cô hỏi, vậy buổi hẹn với Kem thì sao ạ? Rin nói với em ấy rằng hôm nay tôi rất bận, bảo em ấy báo cáo vào ngày mai. Và hãy đảm bảo rằng không ai đến đây làm phiền tôi, cô hiểu chưa? Trong cảnh tiếp theo, Kem đến văn phòng của Rin sau khi ăn trưa xong, nhưng thư ký đã ngăn cô ấy lại, nói, con Kem, nộp báo cáo của cô vào ngày mai đi, đây là lệnh của sếp. Và đừng vào phòng, cô ấy đang nghỉ ngơi. Nhưng Kem cũng rất bướng bỉnh, ngay cả sau khi bị từ chối, cô vẫn đến văn phòng của Rin. Kem nhận thấy căn phòng rất yên tĩnh và Rin đang ngủ trên ghế sofa. Cô lặng lẽ viết gì đó lên một mảnh giấy rồi đến gần Rin và hôn lên trán cô. Vợ xinh đẹp của em đã làm chị mệt nhiều rồi phải không? Được rồi, từ ngày mai em sẽ không làm bài tập về nhà nữa. Nói rồi cô hôn lên môi Rin và rời đi.